Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn thì hiện tại trên cái con đường đời sắp đến thì sẽ còn gặp khá là nhiều những cái nạn, khó khăn và trở ngại trong cuộc sống cũng như là vấn đề tình cảm và sức khỏe. Nhưng mà chỉ tay thì nó vẫn sẽ thay đổi nếu như bạn biết tu tập hành thiện và có những cái suy nghĩ tích cực. Thì một lần nữa chúc bạn luôn được may mắn và thành công. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Thì tiếp tục hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Thì bạn ấy có cái lòng bàn tay hình chữ nhật. Đó, người có lòng bàn tay hình chữ nhật thì thể hiện bạn là một cái người sắc bén, nhạy cảm, hay tưởng tượng, mơ mộng, nhiệt tình, nhiều cảm xúc, có thể giao lưu dễ dàng với mọi người, mọi tính cách nhờ vào cái sự cởi mở của bản thân mình. Nhưng sâu thẳm trong nội tâm lại không thật sự mở lòng với bất cứ ai, khó tìm đến ai đó để chia sẻ nỗi lòng của bản thân mình. Bạn rất đáng tin cậy nên có thể dễ dàng cho người khác lời khuyên nhưng lại khó thực hiện lời khuyên như vậy cho bản thân. Đầu các ngón tay hình nón thể hiện bạn là người tự tin, giàu lòng cảm thông, luôn giúp đỡ người khác, tâm hồn thì tinh tế, tính cách thì nhẹ nhàng. Thế nên bạn dễ được nhiều người yêu quý. Ngón tay cái to chưa đủ độ dài tiêu chuẩn ha. Thì là người có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí, nhưng đôi khi cái ý chí yếu, thiếu cái sự nhẫn nại, dễ tiêu cực, không lạc quan và dễ xử sự theo cảm tính. Ngón cái mềm, đầu ngón cái cong ha, đây nè, đầu ngón cái nó cong mướn ra ngoài ạ. Đó, thì thể hiện được cái sự linh hoạt, khéo ăn nói, thể hiện được cái sự lương thiện, nhân từ, dễ mềm lòng, dễ xúc động. Nhược điểm là cảm xúc thì thiếu ổn định, đôi khi hơi quá kích. Đây, đốt thứ nhất và đốt thứ hai cân đối nhau, thì thể hiện cái sự sáng suốt, có cái ý chí kiên cường, cẩn thận, suy nghĩ thì chín chắn, tích cực, giỏi vặt kế hoạch và thực hiện. Ngón giữa ngắn, đây, thì dễ xúc động, dễ dẫn đến cái sự mù quáng. Đốt thứ ba của ngón giữa dài thì chủ có dục vọng, ước mơ xa, đôi khi không thực tế. Ngón trỏ thì thẳng, đủ độ dài tiêu chuẩn ha. Đây. Thì thể hiện cái lập trường vững vàng, có khả năng lãnh đạo, có năng lực chỉ huy khá là tốt, kết hợp với cái gò mộc tinh cao này. Đó, thì thể hiện bạn luôn muốn làm chủ bản thân, làm chủ cuộc sống. Đốt thứ nhất của ngón trỏ dài, đây, thì thể hiện có cái trực giác, phản ứng tốt, tự tin. Ngón áp út cũng dài, thì thể hiện đôi khi dễ coi trọng cái lợi ích trước mắt. Nếu mà không đặt cái tâm lên hàng đầu thì rất là dễ bị cái danh lợi che mờ để đạt được cái tham vọng của bản thân mình ha. Đây, xem tấm hình này thì sẽ thấy rõ hơn cái ngón áp út của bạn ấy rất là dài này. Đó. Ngón áp út mà nó dài hơn của ngón trỏ thì chủ có cái lối sống dĩ hòa vi quý, dễ thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống, tuy nhiên lại ham làm để có công danh, có sự nghiệp, có thể quên ăn quên ngủ vì công việc. Đốt thứ hai của ngón áp út dài thì chủ thông minh, biết điều, có kỹ năng về thương mại, có sự cẩn trọng. Ngón út dài hơn đốt thứ nhất của ngón áp út nha. Thì chủ bạn thông minh, mạnh mẽ, túc trí, đa mưu, chăm chỉ, biết phấn đấu, giỏi giao tiếp, hướng ngoại, cởi mở, nhiệt tình, luôn bộc lộ cảm xúc của mình ra ngoài, rất quyết đoán, hay giúp đỡ mọi người nhưng đôi khi lòng tốt bị hiểu lầm. Thường không phải lo về cơm áo gạo tiền nếu mà là nữ. Có cái sức hút kỳ lạ đối với người khác giới, tuy nhiên ở đây lại khá cứng đầu, không chịu nghe ý kiến của người khác. Trong tình yêu thì rất là chiều chuộng, quan tâm đến bạn đời, nhưng nếu bị phản bội thì sẽ vô cùng là đáng sợ. Và khi đã vứt bỏ thì bạn thường rất là tuyệt tình, tính thì hay đa nghi, không dễ tin người. Gò hỏa tinh cao thì dễ nóng nảy, gò mộc tinh cao thì dễ tự ái. Khe ngón tay khít thể hiện cái sự tỉ mỉ, cẩn thận, hành sự thì bảo thủ, cần kiệm, thực tế và ở đây không tùy tiện dùng tiền. Ở đây bạn ấy có cái đường định mệnh màu xanh này ha, kết hợp với cái đường sinh đạo màu đỏ này này, ôm cái gò kim tinh khá là lớn thì nó sẽ thể hiện rằng cái sức khỏe ở cái giai đoạn hiện tại của bạn nó khá là tốt. Tuy nhiên ở đây thì bạn cũng cần chú ý về các dấu hiệu bệnh tiềm ẩn, thì nó sẽ liên quan về vấn đề dạ dày này, đại tràng này, hệ hô hấp này ha. Đó. Bên tay này có phổi này, vấn đề về tim mạch này. Đó, đang dần hình thành này.
huyết áp này, suy nghĩ nhiều này. Đây cũng có suy nghĩ nhiều này, huyết áp này. Huyết áp của bạn này nó đóng lúc mấy cái luôn này, sau này nó sẽ càng ngày nó càng nặng đấy nha. Huyết quản tim mạch này. Huyết quản tim mạch thì đôi khi nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là thiếu máu lên não ha, gây cho chúng ta hiện tượng là mệt mỏi đó, chóng mặt đó. Ngoài ra còn có đốt sống lưng này, xương chậu này, chi đầu gối và bệnh phụ nữ nha. Này, đốt sống cổ cũng cong này, đó nên dễ gây ra cái hiện tượng thiếu máu lên não ạ. Những cái nạn này, trở ngại khó khăn mà bạn sẽ phải trải qua thì là vào các năm từ 8 cho đến 9 tuổi là nặng ha. Đó, 10 cho đến 11, 14, 19, 21, 22, 26, 27, 30, 35, 37, 37, 43, 44 nặng này, 47, 47 này, 69, 70. Đặc biệt là từ cái giai đoạn 50 tuổi trở xuống ha, đây, nguyên cái khu này này. Đó, bạn bị rất là nhiều những cái đường trở ngại dồn về cái đường sinh đạo. Ngoài ra gò kim tinh thì rất gồ ghề, thì bạn cần phải chú ý nhiều hơn về vấn đề sức khỏe này, các tai nạn bất ngờ, té cao, xe cộ. Gia đạo dễ có những cái chuyện buồn phiền khiến bạn không vui. Ngón trỏ và ngón giữa này, đó, nó kề sát nhau thì thể hiện bạn nhận được nhiều cái sự quan tâm, yêu thương từ người thân ruột thịt. Tuy nhiên tường chỉ đạo hướng thẳng xuống cung càn đây. Đó, mà cung càn này nó sẽ đại diện cho người ba thân sinh ha. Đó thì thể hiện rằng bạn dễ có cái sự xung khắc với ba thân sinh, hoặc là ba thân sinh dễ mất sớm ha. Ở đây bạn cũng có nói với mình là tầm khoảng chừng 5-9 tuổi thì ba bạn có mất, thì tầm từ 9 đến 10 tuổi thì bạn cũng có cái nạn nó khá là nặng ha. Nếu như mà trong gia đạo mà có người mất thì sẽ gánh đỡ cho bạn cái nạn đó. Ngón áp út và ngón giữa cong ha, kề vào nhau này. Đó thì thể hiện bạn và cái người bạn đời rất là quan tâm và yêu thương lẫn nhau, luôn ở bên nhau trong mọi hoàn cảnh. Tuy nhiên giữa hai ngón này lại có cái khoảng khe hở đây. Đó thì nó sẽ thể hiện rằng là trong cái cuộc sống thì hai bạn hay có cái sự khắc khẩu này, đôi khi bất đồng quan điểm giữa hai người. Đốt thứ ba của ngón áp út thì có xu hướng nổi trội hơn ngón giữa đây. Đó thì nó sẽ thể hiện rằng trong cái cuộc sống hôn nhân hoặc là trong gia đình bản thân bạn sẽ có cái phần lép vế hơn so với chồng, tuy nhiên lại có số nhờ chồng. Thì ở trong cái cuộc sống bạn sẽ có cái xu hướng là nhẫn nhịn hơn chồng một tí ha, thì gia đình mình nó mới có cái sự êm ấm được. Ngón út to trội cao hơn đốt thứ nhất đây. Đó, lại có cái hiện tượng tách rời của ngón áp út này đây. Đó thì nó thể hiện lúc nhỏ bạn hay không có cái thời gian chăm con nên phải gửi con nhờ người khác chăm hộ, nên tình cảm mẹ con chưa có được khăng khít, tâm con chưa hướng về mẹ. Ngoài ra nó còn thể hiện rằng bạn dễ có cái khoảng cách địa lý với con thời niên thiếu sẽ khó dạy bảo, sức khỏe thì không có tốt, tuy nhiên hậu vận lại nhờ con nhé. Về hôn nhân cũng như cái đời sống tình cảm, ở đây thì bạn có cái đường tâm đạo này, nó có cái độ cong khá là lớn. Bạn chỉ lại đậm thì nó sẽ thể hiện được cái tâm tư tình cảm dạt dào, đôi khi khó là khống chế. Cuối đường tâm đạo thì chia làm 4 nhánh đây. Đó thì nó thể hiện bạn có quan hệ xã giao tốt, ôn hòa, biết cách chăm sóc người khác, sẵn sàng hy sinh hoặc chịu thiệt thòi vì người mình yêu. Tuy nhiên ở đây một nhánh nó lại hướng thẳng xuống cái đường chí đạo đây này. Đó thì nó sẽ thể hiện rằng bạn có cái sự cả nể, yếu đuối trong cái mặt tình cảm, dễ để tình cảm lấn át lý trí mà dễ đưa ra những quyết định sai lầm, để rồi sau đó khiến bản thân mình sẽ phải hối hận.
ở trên đường tâm đạo lại xuất hiện quá là nhiều những cái tam giác ngược này. Trên đường tâm đạo này đấy, nó xuất hiện quá là nhiều những cái tam giác ngược thì nó sẽ thể hiện cái tâm tư tình cảm, thì nó sẽ có cái sự kiềm nén buồn phiền. Từ cái độ tuổi ngoài 42 đến 43 trở đi thì đường tâm đạo này liên tục xuất hiện những cái đường mà nó cắt ngang. Đây. Đó. Trước đó là đôi khi nó đã xảy ra những cái đường cắt ngang rồi. Thì thể hiện dễ có những cái sóng gió trong vấn đề về tình cảm. Hơn nữa ở trên đường tâm đạo này nó bắt đầu hình thành cái vân hình ô vuông, có cái hình lưới nó nằm ở bên trong nó mờ, thì nó sẽ thể hiện rằng dễ có cái vấn đề liên quan đến pháp lý về hôn nhân nha, giống như là dễ đưa nhau ra tòa vậy đó. Ở đây thì bạn có hai cái đường hôn nhân này, một đường hôn nhân mờ và một đường hôn nhân bị rẽ nhánh ha. Cái đường hôn nhân ở mờ ở dưới thì nó ở cái độ tuổi là dưới 23. Một đường hôn nhân từ 25 đến hình 28. Tuy nhiên cái đường hôn nhân trên 25 tuổi thì nó cũng có cái sự rẽ nhánh, thì thể hiện dễ có cái sự chia ly. Đó, nên ở đây nếu bạn kết hôn ở dưới cái độ tuổi mà 25 thì gặp cái đường hôn nhân ngắn này này. Cái đường hôn nhân nó mà ngắn quá thì nó cũng sẽ thể hiện rằng cái mối tình này nó chưa có cái thực sự là nó sâu sắc, và chưa có cái thực sự là nó lâu dài. Nếu kết hôn ở cái độ tuổi này thì phải nói là nó cũng dễ đứt ngắn. Nhưng mà nếu kết hôn ở những cái độ tuổi 25, 28 thì lại dễ có cái sự chia ly, có cái sự xa cách. Nên ở đây dù bạn này kết hôn ở cái độ tuổi nào đi chăng nữa thì bạn cũng cần phải cố gắng vượt qua các mốc sóng gió trong hôn nhân rất là nhiều. Đặc biệt là từ những cái độ tuổi 42, 43 trở đi thì mới có thể giữ cho bản thân mình một cái cuộc hôn nhân trọn vẹn. Ở đây bạn có cái đường sinh đạo với cái đường chí đạo này xuất phát chung với nhau quá là dài này, thì nó sẽ thể hiện rằng có cái cá tính mềm yếu này, hướng nội hay mơ mộng này, tình cảm thì phong phú, có phần ủy mị, có linh cảm, có tư chất về nghệ thuật, có trí tưởng tượng phong phú, phán đoán sự việc dựa vào cái trực giác nhiều hơn là dựa vào cái thực tế. Sống thì tình cảm, giàu sự đồng cảm, dễ cảm động, lý tưởng cao, lãng mạn. Nhược điểm là bạn suy nghĩ khá là lâu, nên đối với các sự việc mà cần cái sự quyết đoán nhanh nhạy thì cũng do bạn suy nghĩ quá lâu, nên đôi khi bạn sẽ tự làm mất đi cái cơ hội của bản thân. Ở đây bạn có cái đường thiên di rõ nét này, chạy thẳng ra bờ thái âm, thì thể hiện bạn sẽ có số xuất ngoại, đi xa, thậm chí là định cư. Tuy nhiên ở trên cái đường sinh đạo xuất hiện biểu tượng hình chiếc lá ha. Không những nó một vòng mà nó hai vòng lận nha. Đó. Lại xuất hiện thêm một số cái đường cắt ở trên cái đường sinh đạo này. Đó, có một số cái đường cắt ở trên cái đường sinh đạo này đó. Thì nó sẽ thể hiện rằng bạn dễ vì cái vấn đề sức khỏe hoặc là một cái sự trở ngại nào đó mà phải quay trở về quê hương để giải quyết. Mà ở đây hai vòng chiếc lá ôm như vậy thì dễ có cái sự trở về hai lần ha, để giải quyết cho cùng một cái vấn đề. Trên minh đường lại xuất hiện cái dấu thập này. Mình đã nói rất là nhiều lần về cái dấu thập này rồi ha. Đây, trên minh đường xuất hiện cái dấu thập này. Đó. Mà cái dấu thập này chia 70-30 thì nó sẽ thể hiện rằng bạn dễ gặp cái thất bại khá là lớn về cái vật chất do cái sự tin người của mình. Ví dụ như bạn đầu tư 100 triệu thì bạn sẽ mất khoảng chừng 70 triệu, tùy thuộc vào cái số vật chất mà bạn sẽ bỏ ra. Ngoài ra trong đời người có dấu ích thì nó sẽ phải trải qua ít nhất một lần là thập tử nhất sinh, nhưng may mắn thoát được. Người có dấu ích thì khá là trực giác và nhạy bén, có cái sự tâm linh và có cái sự tín ngưỡng. Từ 39 đến 40 thì đường chí đạo ở đây này đột ngột đổi hướng này. Đó, thì nó đột ngột đổi hướng, lại có cái đường cản trở cắt qua. Đây. Thể hiện rằng dễ có một cái sự việc nào đó khiến bản thân có cái sự thay đổi trong công việc cũng như tư duy. Ngoài ra còn có những cái sự khó khăn cản trở ở trong cái giai đoạn này. Cái giai đoạn mà trước 34, 35 thì công việc của bạn nó chưa có thật sự ổn định do cái đường vận mệnh nó khá là mờ. Ngoài ra nó cũng thể hiện rằng cái công việc của bạn ở trong cái giai đoạn này thì nó chỉ là bình bình. Bạn vẫn chưa có được cái sự định hướng về cho cái sự nghiệp tương lai của bản thân. Tuy nhiên từ 35 tuổi trở đi thì đường định mệnh nó hiện rõ này. Đây, đường sự nghiệp hiện rõ, rất là rõ về hậu vận nha. Thậm chí là còn có cả đường công danh này. Từ 35 cho đến 42 tuổi. Tuy nhiên công việc này nó vẫn chưa có thật sự tốt. Nhưng từ 43, 44 tuổi trở đi thì bạn sẽ có cái sự thay đổi rõ rệt ở trong công việc. Và cái công việc này rất là thuận và nó sẽ trở thành cái công việc chính, cũng như tạo ra cái nguồn thu nhập ổn định cho bạn. Và bạn sẽ làm đến ngoài 60. Hơn nữa từ giai đoạn 43, 44
trở đi thì bạn sẽ tạo được cho mình cái sự thành công đây ha, được người khác công nhận này, đấy, cái đường công danh này đó. Vào các năm 34, 35, 37, 40, 42, 43, 44, 47, 48, 53 thì sẽ có những cái thay đổi hoặc những cái trở ngại ở trong công việc. Ngoài ra ở đây cái đường tài vận của bạn nó bị cắt và rời rạc khá là nhiều. Tài vận này. Đó. Tuy nhiên cái đường tài vận ở đây nó bị cắt rất là nhiều. Đường tài vận mà bị cắt và rời rạc khá là nhiều trước cái năm 35 tuổi thì nó cũng sẽ thể hiện giai đoạn này cái nguồn thu nhập của bạn nó chưa có thực sự là ổn định. Ngoài ra cái đường tài vận này lại xuất phát từ cái đường thiên di đi lên, thì chủ nếu bạn đi xa hoặc xuất ngoại thì cơ hội rất là tốt trên cái con đường phát triển công việc của bản thân. Vào các năm 32, 39, 40, 41, 42 thì nó rất là dễ có cái sự thất thoát về vấn đề tiền bạc. Khả năng ở đây là bạn sẽ mở cơ sở để tự kinh doanh nhá. Tại vì ở đây nó xuất hiện cái đường vân tam giác này. Đó ha, tự mở cơ sở để kinh doanh này, cơ sở khả năng cơ sở 2 tầng đấy nha. Đó. Ngoài ra còn xuất hiện ở đây các cái vân hình lưới ở trên cái gò kim tinh á. Đây thì chủ dễ có những cái đất đai tài sản nó được thừa hưởng ha. Trên đây là cái điền sản, là cái cung điền sản đó này, bạn ấy xuất hiện rất là nhiều những cái vân hình ô lưới ha. Đó thì dễ có những cái sự thừa hưởng về đất đai nhà cửa đó. Tuy nhiên phải chú ý đến các đường thoát tài về hậu vận này ha. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn á, thì hiện tại trên cái con đường đời sắp đến á, thì sẽ còn gặp khá là nhiều những cái nạn, khó khăn và trở ngại trong cuộc sống cũng như là vấn đề tình cảm và sức khỏe. Nhưng mà chỉ tay thì nó vẫn sẽ thay đổi nếu như bạn biết tu tập, hành thiện và có những cái suy nghĩ tích cực. Thì một lần nữa chúc bạn luôn được may mắn và thành công. Video của mình xin đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video lần sau. Xin chào tạm biệt các bạn.